biến where do you usually watch the TV program shows. Thì các con sẽ đầu tiên phải trả lời đúng cái câu hỏi này đã, where. Vậy thì các con thường watch TV. Khi nói đến watch TV thì it must be, of course, cô nghĩ là TV thì thường là ở nhà rồi, đúng không? Ở nhà thì can be in living room, can be in a kitchen, can be in the bedroom. Okay? It's okay. So, con nên nhớ, các con nghĩ đến mà thường thường nó sẽ có mấy cái location như vậy. Và sau đấy các con phải giải thích được là tại sao các con muốn watch ở đấy. Thì khi mà các con giải thích ý, thì bên cạnh cái lý do, nhớ ghi vào nhá. Đây, cô sẽ ghi vào đây. Khi mà mình nói này, hỏi where thì mình phải đưa ra location là ở đâu, đúng không? Đấy, thì khi mà mình nói đến cái reason cho cái việc này thì ngoài cái việc reason mà các con làm một số thứ khác ấy, thì các con phải nói được cho cô về cái cảm xúc của mình. Cái reason là có thể là cái surrounding, mình có thể nói miêu tả nhé. Cái surrounding. Nhưng đồng thời với cái này ý, thì các con còn phải gắn thêm được cái nữa, cộng với lại cái emotion and feeling vào đấy. Nếu như mà các con chỉ miêu tả simply là surrounding of the location thì it's not really good. So you need to attach your emotion and feeling when you say, okay, yeah. So that's the things. Okay. So nào cô sẽ tất cả những cái thứ đây đều nên là như vậy. Tiếp theo đến cái câu hỏi về cái này. What thì các con cũng đều phải như vậy, phải trả lời cái subject, cái TP, cái người ta hỏi cái gì thì phải trả lời về đúng cái đấy và miêu tả được cái nội dung của cái đấy, đúng không? Bởi vì khi mà mình nói như thế này nha, ví dụ what chẳng hạn, thì tất nhiên bao giờ trong đấy nó có hai cái ý mà cô vừa nói. Một cái ý là mình phải trả lời được cái câu hỏi đấy, và cái ý thứ hai là các con phải, nếu như người ta hỏi là what, cô lấy ví dụ người ta nói là what nhá, where thì là location, đúng không? Thế what thì con phải trả lời được. Nó có thể hỏi rất nhiều cái loại what khác nhau. What có thể là what's the favorite books này, favorite painting này, the favorite TV show này, favorite holiday whatever, favorite city này, favorite color này, whatever, đúng không? Nhưng mà khi mà các con trả lời thì đầu tiên các con bao giờ phải trả lời được cái name cái người ta hỏi ấy. Đúng không? Đấy là đầu tiên. Sau đấy thì bao giờ nó cũng phải đi cùng với một, cô viết ở đây, nó phải đi cùng với một cái description. Describe cái what đấy là cái gì. Được chưa nhỉ? Và tiếp theo nữa là mình phải nói về được cái emotion and feeling. Thì cô nghĩ là nó nên có cái elements này để các con có thể trả lời. Đấy. Ok, và mình có thể mix cái phần description cộng với cái emotions and feeling, thì đôi khi không nhất thiết là nó phải tách biệt ra, nhưng các con có thể trả lời là đăng description, xong các con có thể chen vào đấy những cái phần emotions and feelings, hoặc các con có thể nói emotion and feeling trước, sau đấy là giải thích sau nhé. Đấy, kiểu như vậy. Is that okay? Thế thì bây giờ cô sẽ hỏi một số những câu ngắn ngắn trước. Cô hỏi Vân Khánh trước nào. Ok. Vân Khánh, cô sẽ hỏi 2 câu thôi. Các con chỉ cần trả lời cho cô 2 câu ở trong phần này thôi. Là 2 câu này thì giống nhau, đúng không? Khi các con trả lời favorite TV programs thì các con cũng sẽ trả lời được cái mà con không thích. Được chưa? Tương tự.
Và do you think you will watch more TV or fewer TV program show in the future? Ok, rồi. Vậy thì cô sẽ hỏi 3 cái câu này. Được chưa? Rồi, bây giờ cô hỏi nhé. Vân Khánh go first. So can you turn on your camera, please? Yeah, just turn on your camera. Yeah. Okay, so can you tell me about the way do you usually watch the TV programs? I usually watch TV programs in the living room because it has sofa, so I can lie in it. And I think it's the most convenient place to watch TV. Just that. No, Vân Khánh, you know, I think you should say like, okay, I usually watch the TV programs in the living room at my home. You know, this is the biggest room in my house, and there in our living room, my parents put so many decorations. Nghĩa là cô nói rồi, nó phải có một cái description. Is that okay? So they say this is very spacious, so I can relax on the sofa. Ví dụ như thế, đúng không? Mình không thể nào chỉ nói như thế, cô vừa phải nói rồi mà. Nó phải có 3 elements. Một là where, hai là con phải describe cái surrounding nhà con. Ví dụ như là this is a very biggest, this is the biggest room này. This very, và mình có thể dùng những cái tính từ miêu tả this is spaces. Đấy, cô chưa nói đến cấu trúc nhá, cô đang chỉ nói đến cái idea đó. This is spaces. Được chưa? Okay, this is really spaces. Okay, và mình phải nói được cái lý do là, you know, because of that, when I'm sitting there and watch the TV programs, I feel relaxed. And honestly, after a day long of studying and doing so many exercises and homework, I can, you know, find myself in some of the show. Vân Khánh, you get this? Yeah. Nghe mình phải extend cái answer của mình that way. Được chưa? Chứ mình không thể nào mà mình chỉ nói mỗi như thế được. Is that okay? Ghi xuống nhá. Không hôm sau mà cô hỏi lại cái này lại vẫn trả lời như thế là không được nhá. Is that okay? Yeah. So I come back to you later on. Bảo Thanh, so can you tell me about this? And can you tell me about your favorite TV shows or TV program? To be honest, I don't have a favorite TV shows or TV programs because I don't really watch TV. Okay, so you can, if now, Bảo Thanh, if, for example, if you have a question like this, so what can you say further? Like, okay, honestly, I didn't watch the TV program, you know, so I usually watch something on YouTube, you know, in my bedroom. So, bạn thấy có hiểu ý cô nói không? Có. Nghĩa là giả sử bây giờ các con đi thi nhưng các con chẳng may nó vào một cái câu mà đúng là các con chẳng có cái favorite thật, hình dung không? Thì các con sẽ phải, to be honest with you, but frankly, I has been thinking about that, but maybe I couldn't find my favorite TV program because I'm not a TV lover. So I usually just watch the YouTube. Con hiểu không? Nghĩa là mình change để người ta thấy nói là tôi không có cái đấy thích, nhưng không có nghĩa là tôi hạn chế khả năng tiếng Anh. Vì ở đây ý, với cái ông giám khảo ấy, thì việc con thích hay không nó cũng chẳng quan trọng đâu. Có hiểu ý cô nói không? Cái người ta test mình không phải là cái con thích, mà là cái test mình là cái việc con thể hiện cái kỹ năng ngôn ngữ của mình như thế nào. Hình dung không? Mình cứ keep talking thôi, so I may talk about very like my most like
my favorite YouTube channel and one of the episode that I really love. Ví dụ thế, con hiểu ý cô nói không? Đấy, thì con nói cái là con thích, được chưa? Đấy là nếu giả sử thì mình thay vì việc là mình tìm thì chắc chắn là mình không thích cái này thì mình phải tìm cái thay thế đó, đúng không? Đúng không? Đấy, là mình nói về cái thay thế đấy nhá. Thì đấy là cái cách mình xử lý trong phòng thi. So, Bảo Thạch, can you just extend your answers in that way, or in any way that you want? Well, So, for example, if you're getting stuck somewhere, so the examiner can ask you, so can you tell me, so about something that you watch instead of the TV program? so honestly, I don't watch TV much, so I don't have any favorite program, but I spend most of my time watching things on my phone. Mm-hmm. So what kinds of things that you are watching, you watch on your phones daily? Well, I mostly watch some interesting science experiments on YouTube. Mm-hmm. Daily. So can you name one of them and say why you like it? Well, I usually watch some some kind of science from the um, Okay, so it's okay. So maybe today just a first session. So maybe next week, I will give you some times for presentation. I mean presentation, not speaking. So I think in order to make your ideas organized, so maybe I ask some of you do some presentation based on the writing. Because after Friday you have the writing, so I'm asking you to do some presentation by you making the slide and then you will present to me. And each of you have 3 minutes, but I talk about that in Friday. Okay. So later on, not today, on Friday, I'm talking about it again. So not speaking, still speaking, but presentation. So you need to prepare something. So I think that's maybe better. So Hang Ngọc, can you tell me about, do you think that a TV show will be exist in the future and the people still watching them? Yeah. Can you repeat the question? Yeah. So my question is, do you think that the TV show still exist in the future and the people still watching them? I think people still watching them because when you watch TV show, you feel relaxed. Yeah. And and make you feel happy. It's up to the TV show, right, or programs, because you know that. So I think when we face the question like this, we need to answer in a certain way. It's not like talk about our feeling, but you need to say that the TV is one of the channels that the people can get the information. Today we have so many types of channel for information like newspapers, magazine, into YouTube, TikTok,
Okay, it means that the people can get information and also entertain themselves from different channels. However, I think the podcasting or TV programs could be a nice way for you to watch, because it's not just have only entertaining value, but also have the knowledge. And you see nowadays, not in Vietnam, but in other country, they have different TV channels, and each TV channel can specialize in a certain areas. Some is on cooking, some on like geography, some on some on the movies. So because of that, the people have so many choices. So it's up to their needs. They can pick up the channels or programs that fits them. Các con hình dung ý cô nói không nhỉ? Nghĩa là gì? Nghĩa là với những cái câu như thế này mình lại không thể nói về feeling được. Những cái câu mà người ta hỏi là future của nó như thế nào, nó chết hay nó còn, nó sống hay nó mất, hay là người ta có còn thích nó nữa hay không ý. Con hiểu không? Nghĩa là gì? Khi cô nói những cái này phải ghi lại đấy nhá. Ví dụ như sau này người ta không chỉ còn nói thế, người ta sẽ hỏi các con những cái câu tương tự. Ví dụ như là những cái câu tương tự như là câu liên quan đến việc là các con có nghĩ là người ta còn đọc sách giấy không? Reading a book or the Kindle. So it's yeah. Đúng không? Hoặc là người ta có hỏi các con rằng là okay, do you think that you read the printed newspaper or online newspaper? Yeah. Đấy, ví dụ như vậy. TV cũng như thế, nó là một trong những cái thể loại mà cung cấp thông tin và những cái entertainment for humans. Nhưng human bây giờ là diverse cái entertaining and information knowledge channels. Nhưng mà TV thì mình phải dẫn dũa ra, đúng không? Hôm sau cô nghĩ là hôm sau mỗi hôm mình sẽ đi vào một chủ đề đâu, nhưng mà các con phải thực sự là deep into it, và các con cũng nghĩ là hôm sau mình sẽ phải học cái mind map để các con linking nhá. Hôm sau mình sẽ học cái mind map để các con linking các chủ đề vào với nhau, những cái nào similar thì mình group lại với nhau, và để nó mình tạo nên một cái nhóm, cái lý do mà không chỉ là cho một thứ mà rất là nhiều thứ. Is that okay? Thì hôm sau cô sẽ hướng dẫn làm cái mind map. Để mình làm cái này, mỗi hôm mình học một chủ đề nhưng mình phải linking được đến nó. Hôm sau mình sẽ làm dàn ý chi tiết cho từng cái bạn ấy luôn. Hôm nay cô thử xem là các con promptly talking như thế nào thôi. Yes, okay. So next one, Tiến Dũng, can you tell me about your favorite TV program? Oh, my favorite TV programs. I think with a person who has a passion for the science like me, I prefer to watch the bigger and biggest. That's a TV program. They explore about the engineering breakthrough structure, and they revealed it. They revealed all the structure on computer generate imagery, and analyze it with some experiment. Yeah. Cô suggest các con chọn TV program hoặc books and anything này. Cô vẫn nói khi mà các con chọn, sau này mình sẽ có những cái chủ đề. Bao giờ nó cũng có cái kiểu là một cái favorite của mình, ví dụ là favorite books, favorite TV, favorite các loại favorites, được chưa nhỉ? Favorite conversation, favorite film or movie. Cô nghĩ là cái các con nên chọn nên như sau, hoặc documentary mà các con chọn. Mấy chủ đề sau các con limit lại cho cô nhé. Lấy cái pens and write on the notebook. You see, don't be lazy, okay? Write down what I'm saying. Một số những cái chủ đề sau này. Một chủ đề thứ nhất là về geography. Đấy, chọn một chủ đề về geography. Chủ đề thứ hai là về food and cuisine. Được chưa nhỉ? Food or cuisine.
được chưa? 3 là về culture. 4 là về galaxy and space. Chọn cho cô 4 cái này. Nếu như mà về geography các con có thể nói được rất là nhiều. Okay, I can learn a lot about different you know country in the world. Đúng không? Cái đấy là cái dễ nói nhất. Dễ nói nhất mà các con đã được học rất nhiều rồi. Cái thứ hai nữa, nhưng các con phải nhớ là chọn một cái chương trình mà nó name được, nghĩa là một cái chương trình hoặc một cái chương trình giải trí. Ví dụ một cái chương trình giải trí thì khi các con nói nó dễ ở đây, nhưng ví dụ như Dũng nói về engineering, however engineering if you don't say in a certain way it's not become interesting, it's not really, it will not become interesting to the examiner. So you need to choose something that's quite popular to people. If you can choose something popular. Don't choose something unique to you. No, they don't have intention to get to know you. They have intention to score you. So you need to choose something that's easy and it's not too difficult for examiner to understand. Okay, so don't. Is that okay? Not all examiners learn a lot about science. You know, so you might limit in the social sciences, so it's easier for you to get the score. Các con phải nói về culture, người nước ngoài rất thích đi đây đó để learn about different country, different culture, some unique culture, đúng không? Hoặc các con có thể see, tí nữa cô sẽ giới thiệu một cái chương trình các con cũng có thể xem để thấy rằng là các con cũng có thể improve English và tự nhiên các con love it và các con have something to say about it. Okay. Phương Liên, can you go for it? Yeah. Phương Liên, can you tell me about the most your favorite subject at the school? Yeah, you see so many things. Nào đấy, học đúng cái nguyên tắc cô nói. Mình học là favorite teacher. Favorite teacher thì cũng chọn teacher dạy lịch sử, teacher dạy geography. Dù các con học toán văn nhiều nhưng khi mà đi thi cứ chọn teacher dạy lịch sử và teacher dạy geography. Đây là cái cô đưa cho các con thôi nhá. Các con dùng hay không tùy các con, nhưng đấy là cô suggest. Được chưa? Đó, hoặc là biology. Hoặc là maybe physics, đừng chọn math. Khó nói, physics thì sẽ là về space đúng không? And galaxy hoặc những cái tùy đấy. Physics, đúng không? Einstein dễ nói. Rồi là biology, nói về human, như kiểu là Darwin, rồi là history of human beings, nó dễ nói. Đúng không? Geography nói về các quốc gia khác nhau, nói về các vùng lãnh thổ khác nhau. History nói về các triều đại khác nhau, sự thay đổi của các triều đại dễ nói. Ý của cô là khi người ta nói là favorite thì chọn cái favorite popular và dễ nói. Đấy, để mình có thể variety, make cái vocab của mình còn diverse. Được chưa? Ok. Rồi. Ghi lại mấy cho cô về cái chủ đề này nhá. Ghi chưa? Space này, galaxy này, culture, geography này. Đó. Phương Liên, can you tell me about the favorite subject at the school? I think is English. That's good as well. It's very interesting. I think that's a good choice. Yeah. It make me feel good when I learn it. Also, it can. So I think that's interesting when you choose English. Yeah. To talk if you get the answer, or no, if you get the question about the subject of the school. Yeah. So keep. You know, I think that's quite easy. So I really loved learning English at the school because, you know,
Mình phải kể chuyện. Thì ở đây mình phải sử dụng cái telling a story. You know, some first lesson, I couldn't believe that now I becomes an English lover, even though at first I was a little bit scared and it was challenging for me to learn some first new words and also pronunciation. You know, at that time in my Vân Khánh, yes. Đó, Phương Liên có hiểu ý cô nói không? And gradually I learn words by words and I enrich my vocabulary and I found out that English is opened my mind to another world where I can learn about this, about that. Con có rất nhiều thứ để nói. Phương Liên có hiểu ý cô nói không? Có. Đấy, hình dung không? Nghĩa là khi mình nói về một cái subject mình favorite nhá, subject thì lại có một cái khác là tùy, tất nhiên các con nốt xuống mình phải kể chuyện, mình phải sử dụng cái là storytelling technique, là đầu tiên ý mình phải kể là ngày xưa đấy vì sao, đầu tiên có phải từ đầu tiên mình nói là my favorite subject at school, nhưng có phải từ lúc đầu tiên mình học mình đã thích nó không? Sometimes là mình scared of it, đúng không? Something it was very challenging at the time, đúng không? Sometimes là những cái lesson đầu tiên thì cũng không hề easy to learn, nhưng mà gradually when time flies, okay, and you fall in love with English đó. Và vì sao lúc đấy mình mới kể là vì sao, đúng không? Vì là mình học những cái vocabs and each vocab help us to learn new things, and I understand that it's not parallel between Vietnamese and English, and for each vocabulary I need to look up the dictionaries, and I'm just not learn about pronunciation, how to write a letter, and also the cultural meanings of it. For example, đấy, các con có thể nói I found that, okay, the noodles, before we all could, everything in Vietnam we say noodle, but I found out that maybe still noodle, but in Italians or Western country they call pasta. Yes, of course, I know. Nghĩa là khi các con nói English thì các con thì nói được a lot of things, okay, về the culture, đúng không? When I see that, when I study English for the words, I get to know a lot of. I can read the other books in English. I can read the story in English, okay, and I understand that the world is quite large and open, okay, for me to discover. Cô nghĩ là nếu như các con chọn English cũng là một very good topic to say. Các con sẽ tạo ra một và thứ hai nữa nhé, như vậy là mình nói xong mình cho ví dụ này, đấy là cô chưa nói chưa. Sau đấy thì các con có thể tiếp tục là nó sharpen my critical thinking, because you know that when your mind strict between two languages, so you need to be quick in your thoughts, okay? Because at first I usually translate from Vietnamese to English and vice versa, but later on I get used to it. I become a quick thinker, you know. So mình có rất là nhiều thứ. Đấy là về ideas, organize the ideas. Vậy thì sẽ có những cái thứ mình phải sử dụng là storytelling. Đầu tiên khó, nhưng sau dần dần qua một số thì sẽ trở nên yêu nó và cảm thấy rằng là nó mở ra cho mình rất là nhiều những cái thứ mới mẻ, thì mình có list từ 2 đến 3 reason, thế là ok. Được chưa? Đó. Ok, so Chami, so hôm sau thì cô sẽ, trong cái buổi thuyết trình hôm sau, bài speaking hôm sau, bài về nhà ấy, sau hôm nay cô sẽ đưa cho các con mấy cái chủ đề, cô sẽ map out ra và cô yêu cầu các con là sẽ trình bày cho cô dưới dạng slide để các con nhớ ấy. Nói thế này quên mất. Okay, so maybe because here we have maybe we have 6 students, so I can put you in pairs. It means that 2 students in a group, so you can talk to each other. Is that okay? Yeah. So Chami, now can you tell me about some most favorite teacher at the school? Yeah. Favorite teacher at the school.
Yeah. My favorite teacher in my school is Cũng không có vấn đề gì, nhưng nếu cô nói là my favorite teacher is the English teacher, it's okay, no problem. Yeah, I think it's okay. I'm not saying that you couldn't say the other state before, because I think we focus on the English skills, not the content. You still can choose the same, but you can say better. Is that okay? Better. Yeah. my favorite teacher at my school is my literature teacher. She taught me many she taught me many knowledge about No, when you talk about person, you need to say the favorite teacher. It means that you need to say her name if you remember her name, because it makes the story real. Okay. When you talk about the person, you need to come up with a name. Number 2, person, name, physical appearance. You need to describe her physical appearance. Her or his height, skin colors, the styles and everything, and the personalities. Okay, and you need to talk about 3 things, and also the subject, and you need to go for the storytelling. Okay, maybe still at first I didn't like the literature very much, and then she helped me, or he helped me to realize, okay, without literature the lives could be boring. Okay, so we can learn a lot from literature. Yeah. So mình sẽ list ra, đúng không? Đó, thì cái mà mình nói về literature, người ta không hỏi mình về môn nhé. Cái việc kể cả con nói về favorite subject thì con nói về subject. Con nói về favorite teacher thì con phải nói về teacher. Vì mình nói về người mà phải về name này, đúng không? Age này, đều có thể này. Physical appearance này, style này, personality này. Và lý do vì sao mà người ta lại làm cho mình thích, đúng không? Mình có thể tell a story là từ đầu tiên thì như thế nào, đúng không? Her teaching style of literature helped me to như thế này, đúng không? And she very caring, đúng không? Và mình sẽ lấy ví dụ ra she caring như thế nào. She give me a lot of feedback when I write something, okay? And we exchange the ideas about this, about that. Đó, thì mình phải list ra 2 hoặc 3 reason là khi mà học văn thì cô ấy đã giúp mình nhận ra, cô giáo viên dạy văn đã giúp mình nhận ra là văn học là cái thứ rất tuyệt vời. Và nếu như không có văn học thì cuộc sống thực sự rất là boring. Yeah. Và con có thể, now I can feel the beauty of the poem. I can feel the beauty of the short story, or even I can read a long novel. Okay? Đúng không? Bởi vì I feel life in that. Okay? Và she caring, she give me a lot of feedback, so when I'm writing, and now I can improve my writing on, you know, analysis, or, you know, character description, ví dụ như vậy. Nên mình phải làm sao mà mình nói được, đúng không? Đấy, thì nhớ nhá, không chỉ cho Hami đâu,
sau này các con sẽ nói là can you talk about a person that you admire the most, đúng không? Các con cũng phải nói như thế chứ. Admire thì admire về tên là gì, làm nghề gì. Đây là nói là teacher rồi, nếu không phải nói là làm nghề gì, tuổi bao nhiêu, đúng không? Mặt mũi đầu tóc ra thế nào, đúng không? Personality ra làm sao, đúng không? Và tại sao cái việc người ta đang làm lại là mình admire, đúng không? Mình có thể admire một cái người mà chọn cả một cuộc đời chỉ đi làm thiện nguyện thôi, giúp những người ở vùng cao, đấy là một admire, không quản đường xa khó nhọc, nhưng mà họ vẫn đi, họ vẫn giúp và họ có mission của cuộc đời của họ, đúng không? Đấy, ý của cô là có một cái loại người ta hỏi về cái favorite whatever, nghĩa là một người, một vật, một chương trình, đúng không? Một nơi chốn, đúng không? Một cuộc hội thoại, đấy là cái loại mà nó hỏi, là hỏi về cái favorite. Thế thì sau ngày hôm nay nhá, cô mong muốn rằng các con hãy viết xuống và hãy chọn cho mình được một cái thứ favorite về một cái books này, phim này, TV program này, một cái phim documentary này, rồi là một người này, một vật này, con vật này, một nơi chốn này, một người bạn này, tất cả những cái người đấy. Bởi vì hãy nhớ là mình hãy chọn ra và mình hãy make nó real nhất có thể.